Check it out boy. Kiến thức trong đầu của tao thì họ luôn bác bỏ. Xã hội chỉ biết công nhận trong đó tao chả khác gì hạt cát nhỏ. Bước vào đời chẳng có gì với đôi bàn tay trắng. Hy vọng mình sẽ thành công nên từ nỗ lực kèm theo sự may mắn. Yeah, đây là Nobu nhiệt huyết và tràn đầy sức khỏe. Dù cho anh em tao ít nhưng qua bao năm tình cảm cùng mọi sức mẻ làm nhạc kiếm tiền, chỉ mong ủng hộ chưa từng nghĩ chuyện sẽ nổi tiếng nhất. Bản thân chỉ biết tốt lên từng ngày, không tự làm mình cho nên biến chất. Và nghe tao nói đi, theo tao để học điều hay lẽ phải. Biết quyết chỉ cần lối sống lành mạnh là mày sẽ luôn trẻ mãi. Đừng câu có, đừng thời gian rồi lại hét lên đến bút cổ. Mày phải vui, mày phải biến nụ cười thành 10 tháng thuốc bổ. Trong cuộc sống không cần nghĩ, nó hoài làm đi. Có gì buồn sao phải khóc, gió lòng làm chi. Ta tiến hóa và thích nghi từng giai đoạn thế kỷ. Mình sống phải chọn đúng hướng để người sau này tiếp bước mà đi. Ê. Peace.